Xin chào đã quay trở lại với kênh YouTube của Thảo Bông Channel. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chơi một bộ đồ chơi mới nha. Đây là tranh tô màu bọt xốp slime nè. Mỗi bộ như vậy chúng ta sẽ có 8 màu slime. Và đây là hai bộ khác nhau đó các bạn. Thảo Bông để trưng bày ở đây cho các bạn xem nha. Và chúng ta có hình của một nàng búp bê Elsa rất là dễ thương luôn nè. Còn đây là những hạt đá pha lê màu để cho chúng mình trang trí bức tranh sau khi đã tô xong đó. Và bây giờ hãy cùng bóc bức tranh này ra xem bên trong chúng ta còn có gì nữa nha. Đây là nhân vật chính nè, một tấm tranh màu hồng và nó được làm bằng gỗ nha. Mặt sau này người ta có chỉ cho mình cách để phối thêm màu này các bạn. Bên cạnh đó người ta còn cho mình một tấm keo hai mặt nè. Đây là keo xốp và rất là dày ha. Dưới đây là một tấm bia được cắt sẵn rồi, có hình cổ xe ngựa nè, rất là đẹp luôn. Một lát nữa hãy cùng xem Thảo Bông sẽ dán vào như thế nào nhé. Đây là những hạt ngọc trai dán trang trí nè, rất là đẹp luôn. Và một cái đế để chúng ta dựng tranh đứng lên đó các bạn. Và để chuẩn bị cho bước tô màu tiếp theo thì Thảo Bông sẽ bóc những túi slime xốp này ra nha. Chúng ta bóc ra và trộn nó lên như thế này để slime và xốp đều nhau đó. Bởi vì khi mà người ta cất giữ lâu thì slime sẽ bị chảy xuống dưới, còn xốp thì nổi lên trên đó các bạn. Rất là dẻo luôn ha, rất là đẹp nè. Đây chính là bọt xốp màu tím. Còn đây chính là màu xanh lá cây nè, màu xanh lá cây sáng nha. Nếu như mà mình muốn có một màu xanh lá cây đậm hơn thì chúng ta sẽ thêm một chút xíu màu đen vào đây nha. Giờ cùng bắt đầu tô nha. Đầu tiên chúng mình sẽ tô mái tóc cho nàng Elsa nè. Tóc của Elsa có màu bạch kim cho nên là sẽ sáng hơn màu vàng một chút. Nếu các bạn muốn tô màu bạch kim thì chúng ta hãy pha thêm nhiều màu trắng vào trong màu vàng nha. Tỷ lệ là 2 màu trắng và 1 màu vàng. Nhưng mà ở đây Thảo Bông sẽ dùng luôn màu vàng này nha, bởi vì màu vàng rất là tươi và rất là đẹp nè. Tranh tô màu slime này thì tô màu rất là sạch sẽ luôn các bạn ơi. Slime không hề dính vào tay của chúng mình đâu. Và cách tán ra cũng rất là đơn giản nữa nè. Nhưng mà bức tranh xe ngựa của chị Thảo Bông thì có hình hơi nhỏ một chút, cho nên là bạn nhỏ nào muốn rèn luyện tính tỉ mỉ thì hãy lựa những bức tranh xe ngựa nha. Còn bạn nhỏ nào muốn chơi tô màu dễ hơn, chúng ta hãy lựa những bức tranh gỗ nha, bởi vì hình của nó to hơn đó. Hiện tại thì chị Thảo Bông đang tô gương mặt cho nàng Elsa này các bạn. Đây là một slime màu da sáng rất là đẹp ha. Tiếp theo chị sẽ gắn lên hai má của nàng Elsa nè. Đó, đây là vùng to nhất nên là chị cũng sẽ gắn slime to hơn nha. Còn những vùng nhỏ như thế này chúng ta chỉ cần xoay và nặn cho viên slime của mình dài và nhỏ một chút là có thể gắn vào dễ dàng rồi ha. Và bây giờ là màu đỏ nè. Màu đỏ thì chúng mình sẽ tô miệng của nàng Elsa nha. Xong rồi thì đến hai mắt nè. Chị sẽ tô mắt của Elsa có màu xanh dương. Và tiếp tục với màu xanh dương luôn thì chúng mình sẽ tô váy của Elsa nha. Chị nhớ là váy của nàng Elsa thì bên dưới sẽ đậm hơn bên trên đúng không ta? Tiếp theo chị Thảo Bông dùng màu trắng để tô hai bên tay áo của nàng Elsa nha.
Và các bạn ơi, bộ đồ chơi này người ta cho mình rất là nhiều màu slam luôn, cho nên là chúng mình cứ tô thoải mái mà không sợ làm bị thiếu màu nha. Sau khi tô xong hai bên tay áo của búp bê Elsa rồi thì chị sẽ dùng màu trắng này để tô luôn phần mắt của nàng ấy nha. Còn bây giờ do phần áo phía trên của nàng Elsa nhạt hơn phần bên dưới, cho nên là chị Thỏ Bông sẽ pha màu trắng và màu xanh nha. Chúng ta sẽ dùng một phần màu xanh và hai phần màu trắng nè, là chúng ta đã được một màu nhạt hơn rồi. Cuối cùng là phần áo choàng của nàng búp bê, chị sẽ tô bằng một màu xanh dương nhạt hơn nữa, cho nên là chị Thỏ Bông sẽ pha vào 4 phần trắng và một phần màu xanh dương nha. Chúng ta sẽ được một màu xanh dương cực kỳ nhạt như thế này, rất là xinh luôn ha. Và ta-da, chúng ta đã tô xong bức tranh ngày hôm nay rồi, còn dư lại rất là nhiều màu luôn. Và có một số màu chị còn không dùng đến các em ơi. Theo chúng mình sẽ đến với công đoạn trang trí cho bức tranh này nha. Người ta cho mình một dãy rất là nhiều hạt đá pha lê luôn nè. Thỏa thích mà sáng tạo luôn nha các em. Chúng mình trang trí như thế nào cũng được, miễn sao là thấy đẹp là được rồi. Chị trang trí thêm những hạt đá lấp lánh bên tay của nàng búp bê như thế này, giống như là nàng ấy đang tạo ra tuyết đó các em. Tiếp theo thì chúng mình sẽ dán phần xe ngựa vào đây nha. Mình dùng miếng băng keo hai mặt mà người ta cho, sau đó cắt nhỏ ra và dán vào thôi. Chị Thỏ Bông đã dán sẵn rồi nè. Đó, mình chỉ cần ghép lên bức tranh nữa là xong rồi. Rất là đẹp luôn ha. Và ở đây chỉ còn dư 5 hạt pha lê nè, dán lên trên vương miện luôn nha. Bây giờ chúng mình sẽ dán những hạt ngọc trai này lên trên chiếc xe, làm cho chiếc xe thêm sang trọng nè. Rất là đẹp luôn đó. Còn dư rất là nhiều ngọc trai, cho nên là chị sẽ dán thêm lên trên phần bánh xe và làm một cái cài tóc cho nàng Elsa nha. Bộ đồ chơi này người ta cho mình rất là nhiều món trang trí luôn các bạn ha. Quá trời đẹp luôn, nhưng mà chị Thỏ Bông chỉ mua bộ đồ chơi này với giá có 30 mấy nghìn thôi đó. Ở đây bánh xe ngựa đã che mất những viên đá này rồi, cho nên là chị sẽ dán qua chỗ khác nha. Sau khi hoàn thành xong thì quá trời xinh luôn nè các bạn ơi. Cuối cùng để cho bức tranh này có thể đứng thì chúng ta sẽ dán thêm một phần đỏ nha. Sau khi dán vào thì chúng ta có thể để trưng trên bàn học rồi, rất là đẹp luôn ha. Và video của chị Thỏ Bông đến đây cũng là kết thúc rồi. Nếu như mà các bạn thích video này, đừng quên để lại một like và ấn đăng ký kênh nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.